Chẳng trái tim với bao tháng ngày, người anh dấu yêu. Chẳng trái tim với bao tháng ngày, người anh dấu yêu với bao kỷ niệm. Anh dấu yêu. Bóng hình em từ trong trái tim sẽ còn mãi với bao tháng ngày trở về em. Em từ trong trái tim sẽ còn mãi với bao tháng ngày trở về em. Người anh dấu yêu muốn anh xa với bao kỷ niệm. Bạn có thể mic down lại và nghe thử toàn bộ track. Như vậy cơ bản là đã xong. Giấc mơ dịu êm luôn có em kề bên, và muôn hoa sáng tươi cùng bình minh rạng ngời vì tình yêu đi cùng năm tháng. Chào đến em mùa đông, chào đến em tình yêu, mà làm anh ước mong một giây phút tuyệt vời được cùng em dưới màn mơ ước. Muốn anh sao tình yêu sẽ chứng nhận tình ta, từ sâu trong trái tim anh vẫn chỉ một lời, chỉ yêu em riêng em mà thêm. Em có biết chăng con tim anh đã khắc ghi một bóng hình, một sự tức giận anh muốn thấy em trong ánh nắng bình minh, cho anh nụ hôn nồng ấm mày muốn nụ cười tươi xinh, tận hưởng cảm giác tình yêu cuộc sống phút giây yên bình. Anh biết cuộc tình chúng mình sẽ mãi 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 bền lâu, dù cho gian khó thế nào cũng sẽ không xa cách đâu. Hay anh chỉ là một câu anh sẽ yêu em mãi mãi, đi cùng năm tháng tình yêu anh chắc sẽ không mở phai. Oh lady lady baby boy, anh gọi em là hôm nay yeah. Tình yêu rộn lên thế nào anh phải sẽ gọi em là tình nên vào tim anh để hàng đêm anh vẫn luôn mở khẽ. Nhìn vào trong ấy anh sẽ thấy một bóng dáng ngao gầy, đôi mắt tôi ngay làn tóc dấu thả trôi như làn mây, nụ cười hồn nhiên nơi sao anh yêu em yêu như biết mấy. Sâu thẳm trong trái tim anh là một tình yêu luôn đong đầy, một câu chúng mình sẽ mãi cùng nhau để cầm tay trong tay, đi tới ngày mai vun đắp cuộc đời tình yêu dịu say. Bóng hình em từ trong trái tim sẽ còn mãi với bao tháng ngày trở về em. Người anh dấu yêu muốn anh xa với bao kỷ niệm, mơ về em lòng anh vẫn mong, mong cùng em sẽ chia vui buồn để từng đêm thâu anh. Bóng hình em từ trong trái tim sẽ còn mãi với bao tháng ngày trở về em. Người anh dấu yêu muốn anh xa với bao kỷ niệm, tháng tình yêu anh chắc sẽ không mở phai. Oh lady lady baby boy, anh gọi em là hôm nay yeah. Tình yêu rộn lên thế nào anh phải sẽ gọi em là tình yêu bé. Nên vào tim anh để hàng đêm anh vẫn trong giấc
giấc mơ dịu êm, luôn có em kề dịu êm, luôn có em kề bên. Và muôn nỗi khó trong giấc mơ dịu êm cùng người. Ok, cơ bản như vậy là đã xong. Mình sẽ mic down lại lần nữa. Có một vấn đề như thế này, là khi bạn mới cài Adobe Audition, khi bạn nhấn play, bạn nhấn số cách stop, nó sẽ dừng lại ở vị trí đó. Dừng lại ở vị trí bạn dừng lại. Luôn có em kề bên. Điều đấy quả thật cũng có thể gây khó chịu cho nhiều người. Ok, để khắc phục tình trạng như vậy, bạn nhấn Shift X. Như vậy khi bạn play nhạc, khi bạn dừng lại, nó sẽ trở về vị trí cũ. Ok, bây giờ mình sẽ master nhạc. Mình sẽ chọn bạn có thể để những thông số mặc định cũng được. Ok, như vậy mình đã master nhạc xong. Bây giờ mình sẽ nghe thử. Bye.
xong, bạn có thể từ đây bạn có thể nhấn Ctrl S lưu ra ngoài desktop. Chọn đuôi MP3. Ok. Thông số như thế này. Ok. Để tiện cho lần mix sau của bạn và bạn sửa lỗi, bạn có thể lưu file session này của bạn. Save. Yes to all. Sẽ lưu tất cả những thiết đặt của bạn. Lần sau bạn bật lên, bạn có thể chỉnh sửa lại. Đã xong. Mình mong rằng với hướng dẫn này của mình, các bạn chưa biết có thể học hỏi thêm được một kiến thức mới và có thể dễ dàng làm ra những bài hát của riêng mình thật là hay. Đôi khi những chiếc mic xịn thì sẽ không cần phải mic nhiều. Cơ bản của mic nhạc thì nên mic càng ít bước càng tốt, sẽ giữ lại được giọng thật của bạn. Không nên mic nhiều quá, áp nhiều effect quá vào một track sẽ khiến cho giọng bạn nghe ảo và không thật, sẽ mất đi độ hay của bài hát. Vậy chúc bạn sẽ thành công. Mình là Vệ Thầy Hai, hay còn được gọi là Hai Kin. Cảm ơn bạn đã theo dõi.